Sao em khóc vậy? Mong miếng chuối em. Không, em không Nè, ăn. ăn đi. Chuối mà không ăn nữa. Ngon lắm, anh thử đi. Chuối miếng đi, ngon lắm. Thì em cứ uống thử đi, ngon lắm. Thôi em xài đỡ cái này đi. Nè, cầm đỡ em xài đi ha. Không có nữa. Anh để dành đó, em xài đi. Trưa này cho Mà không, làm cho em á. ừ. Nhiều khi mình đéo thể hiểu được. Trời ơi,